Giêsu vừa lên đường thì có một người chạy đến, quỳ xuống trước mặt người và hỏi: "Thưa Thầy nhân lành, tôi phải làm gì để được sự sống đời đời làm gia nghiệp?" Đức Giêsu đáp: "Sao anh nói tôi là nhân lành? Không có ai nhân lành cả, trừ một mình Thiên Chúa. Hẳn anh biết các điều răn: chớ giết người, chớ ngoại tình, chớ trộm cắp, chớ làm chứng gian, chớ làm hại ai, hãy thờ cha kính mẹ." Anh ta nói: "Thưa Thầy, tất cả những điều đó tôi đã tuân giữ từ thuở nhỏ." Đức Giêsu đưa mắt nhìn anh ta và đem lòng yêu mến. Người bảo anh ta: "Anh chỉ thiếu có một điều là hãy đi bán những gì anh có mà cho người nghèo, anh sẽ được một kho tàng trên trời, rồi hãy đến theo tôi." Nghe lời đó, anh ta sa sầm nét mặt và buồn rầu bỏ đi, vì anh ta có nhiều của cải. Kính chào anh chị em. Hôm nay chúng ta bắt đầu bước vào thứ hai của tuần thứ 8 mùa thường niên. Chúng ta vừa trải qua 50 ngày Chúa Phục sinh. Bây giờ thì chúng ta sống với Chúa trong đời sống thường ngày của chúng ta. Và lúc nào chúng ta sống cũng có Chúa ở cùng. Lời Chúa ngày hôm nay theo Tin mừng Mác-cô. Chúa nghe một người đến đặt vấn đề với Chúa rằng anh ta muốn có được sự sống đời đời thì cần phải làm gì. Chúa đặt vấn đề với anh ta về những điều răn theo sách luật Mô-sê, nào là chớ giết người, chớ trộm cắp, chớ ngoại tình, chớ làm chứng dối và vân vân. Anh ta bảo anh ta đã làm tất cả những điều đó từ thời bé. Và Chúa bảo anh ta bây giờ còn một điều quan trọng, như thể là một điều để hoàn tất để anh ta có thể có được đời sống đời đời đó. Đó là anh hãy bán tất cả gia sản mình có cho người nghèo và đến đi theo Chúa Giêsu, và anh ta sẽ được đi vào sự sống đời đời. Cái điều mà đối với những người khát khao theo Chúa Kitô ngạc nhiên, đó là người thanh niên này, người đàn ông này đã từ chối, không đi theo Chúa Giêsu nữa. Còn đối với những người sống yêu mến thế gian thì họ sẽ thấy rằng là cái quyết định của người thanh niên này, của người đàn ông này là bình thường. Bởi vì dạy gì mà bán tất cả mọi tài sản mà lại không được quyền lấy tiền để bỏ ngân hàng, không được quyền lấy tiền để cho người thân, không được quyền lấy tiền đó để xây dựng một cơ đồ mới, mà lại phải cho người nghèo. Thật ra nếu suy nghĩ như vậy, chúng ta sẽ rơi vào tình trạng tính già hóa non. Bởi vì chúng ta không có sống đời đời với cái vật chất chúng ta có. Vốn dĩ vật chất là hữu hạn, còn sự sống đời đời là vô hạn. Cái hữu hạn sẽ không bao giờ mang được vào trong sự sống đời đời. Ngay cái thân xác của chúng ta cũng là hữu hạn. Bây giờ chúng ta muốn cái thân xác của chúng ta được bước vào cái sự sống đời đời, vậy thì trước tiên chúng ta phải dám từ bỏ những cái gọi là giá trị của thân xác để bắt đầu được Chúa xung công cái giá trị đó vào cái công trình của Chúa. Mà công trình của Chúa ngày hôm nay, Chúa Giêsu nói rõ và đơn giản, đó là cho người nghèo, cho người nghèo. Một sự ích kỷ, một sự bủn xỉn với người nghèo cản trở chúng ta đi vào sự sống đời đời. Một sự so đo, giằng co, thậm chí là cướp của người nghèo ngăn trở chúng ta đi vào trong sự sống đời đời. Lời Chúa ngày hôm nay mời gọi chúng ta đối diện với cái sự khát khao thật của chúng ta,
Và cái sự khát khao thật của chúng ta là sự sống đời đời đó chỉ có thể mở cho chúng ta một con đường đến với nơi đó khi chúng ta thật sự xem người nghèo là tất cả, và như vậy dám trao tất cả những gì mình có cho người nghèo, sống vì người nghèo, phục vụ người nghèo. Chúng ta cầu chúc cho nhau khi bước vào ngày đầu tiên của tuần thứ 8 mùa thiền nguyện này, chúng ta dám để cho người nghèo trở nên quan trọng trong đời sống chúng ta, để chúng ta cùng với Chúa Kitô phục vụ người nghèo, và nhờ đó chúng ta được đi vào đời sống mới. Amen. Chào anh chị em. Cũng có Chúa ở cùng. Lời Chúa ngày hôm nay theo Tin mừng Marco. Chúa nghe một người đến đặt vấn đề với Chúa rằng anh ta muốn có được sự sống đời đời thì cần phải làm gì. Chúa đặt vấn đề với anh ta về những điều răn theo sách luật Mô-sê, nào là chớ giết người, chớ trộm cắp, chớ ngoại tình, chớ làm chứng dối và vân vân. Anh ta đã làm tất cả những điều đó từ thời bé. Và Chúa bảo anh ta bây giờ còn một điều quan trọng, như thể là một điều để hoàn tất để anh ta có thể có được đời sống đời đời đó. Đó là anh hãy bán tất cả gia sản mình có cho người nghèo và đến đi theo Chúa Giêsu, và anh ta sẽ được đi vào sự sống đời đời. Cái điều mà đối với những người khát khao theo Chúa Kitô ngạc nhiên, đó là người thanh niên này, người đàn ông này đã từ chối, không đi theo Chúa Giêsu nữa. Còn đối với những người sống yêu mến thế gian thì họ sẽ thấy rằng là cái quyết định của người thanh niên này, của người đàn ông này là bình thường. Bởi vì dạy gì mà bán tất cả mọi tài sản mà lại không được quyền lấy tiền rồi bỏ ngân hàng, không được quyền lấy tiền để cho người thân, không được quyền lấy tiền đó để xây dựng một cơ đồ mới, mà lại phải cho người nghèo. Thật ra nếu suy nghĩ, Giêsu đưa mắt nhìn anh ta và đem lòng yêu mến. Người bảo anh ta: anh chỉ thiếu có một điều là hãy đi bán những gì anh có mà cho người nghèo, anh sẽ được một kho tàng trên trời, rồi hãy đến theo tôi. Nghe lời đó, anh ta sa sầm nét mặt và buồn rầu bỏ đi, vì anh ta có nhiều của cải. kính chào anh chị em. Hôm nay chúng ta bắt đầu bước vào thứ hai của tuần thứ 8 mùa thường niên. Chúng ta vừa trải qua 50 ngày Chúa Phục sinh. Bây giờ thì chúng ta sống với Chúa trong đời sống thường ngày của chúng ta. Và lúc nào chúng ta sống Đức Giêsu vừa lên đường thì có một người chạy đến, quỳ xuống trước mặt người và hỏi: thưa thầy nhân lành, tôi phải làm gì để được sự sống đời đời làm gia nghiệp? Đức Giêsu đáp: sao anh nói tôi là nhân lành? Không có ai nhân lành cả, trừ một mình Thiên Chúa. Hẳn anh biết các điều răn: chớ giết người, chớ ngoại tình, chớ trộm cắp, chớ làm chứng gian, chớ làm hại ai, hãy thờ cha kính mẹ. Anh ta nói: thưa thầy, tất cả những điều đó tôi đã tuân giữ từ thuở nhỏ. Đức Giêsu như vậy, chúng ta sẽ rơi vào tình trạng tính già hóa non. Bởi vì chúng ta không có sống đời đời với cái vật chất chúng ta có. Vốn dĩ vật chất là hữu hạn, còn sự sống đời đời là vô hạn. Cái hữu hạn sẽ không bao giờ
mang được vào trong sự sống đời đời. Ngay cái thân xác của chúng ta cũng là hữu hạn. Bây giờ chúng ta muốn cái thân xác của chúng ta được bước vào cái sự sống đời đời, vậy thì trước tiên chúng ta phải dám từ bỏ những cái gọi là giá trị của thân xác để bắt đầu được Chúa xung công cái giá trị đó vào cái công